Xin chào mừng tất cả mọi người đã quay trở lại kênh YouTube Tài Chính Sửa Chữa. Mọi người thấy video hay và bổ ích thì hãy đăng ký kênh, chia sẻ kênh và like cho video của mình nhé. Tự nhiên hay là anh có chạy gì không? Anh để tự nhiên từ đầu đến cuối. Nhiều người hết đấy. Từ năm 2017. Đấy, giờ lại cho trần. Lúc sáng thì thử lại nó không bị nó lên. Đây này, hôm trước điện nó động đây này. Cứ chuyển hỏi lại. Động ra mỏng nó giật. Hôm trước là em ấy. Cái gì ạ? Trước nó báo em ấy. E03. Chạy một lúc à? Chạy vài vòng à? Không, tự nhiên hôm qua bị không chạy một tí nào nữa. Con báo em ba là dừng luôn. Vâng, một tí này dừng, nó chỉ lên đây một tí là nó dừng lại luôn. Coi bấm chạy start nó nhích được một tí xong em ba là dừng luôn. Vâng. Xong lúc sau nó không lên, sáng nay thử lại không lên giờ lên. Núp lên. Giờ tỉ đây. Đấy. Chạy rất chậm. Sao nó không chạy? Đấy. Không chạy, gần như không chạy. Vâng. Chạy cực kỳ chậm. Nửa đời. Tăng số cũng không chạy, cứ nửa đời này. Có động chạm gì thảm chưa? Chưa, em chẳng biết đâu.
Video của mình đến đây là hết. Xin hẹn gặp lại tất cả mọi người ở video sau.